Quay cho anh em xem gà đều chân vàng nha nè, hai cái đuôi chính, lông mới tài tốt nha nè, cán đóng với liên giáp chân trái nha nè, cán cẳng rất là đẹp ha, so nè, tốc độ nha nè, nhập miệng trong siết giỏi ha, đó mới thành tích lắm nha nè. Em quay dáng tướng chuồng cho anh em xem.